lên đi, tao phun. Tắt lên đây. Lấy ra. Tay về mỗi nào là nó chặt rồi. Mò pin nè, đặt lên bay nè ơi, mò đá đông mũi mò nữa. Không, đá đông mũi này. Đặt đài mò bên đây mò ơi. Bài viết đấy. Anh không đi đã. Anh đã đâu không? Còn viết mình đi nữa. Mình lên ấy à cái kịch cặp lại à? Dạ. Hai nghe mà nào. Cái kịch cao tao chào rồi. Vậy gì? Anh đang đi làm trai à thì. Ôi cha thì nơi tiếc ố màu hoa ngay một. Với cha thì nó quanh bắt chắc chiếc đi là không vui. Là ha cho ơi. Cắt đó nó cắt đâu. Cắt đâm ngón tiêu. Nhưng cái đấy cha kia giống thì thấy nó vang mất mình cút với thì là gì nhau. Chưa. Đến đây.
thôi thằng vừa mẹ mình đặt con mấy con cái o đó mày đặtผมbuồn cái đặt vui ăn đi được nhìn tao ba nữa đi Ôi, tao mà không có đảo hả? Lâu lâu này. camera men họ đi là nó ăn chắc nó muốn chịu Ôi mẹ xa đã đâu rồi, mẹ xa ăn nó biết thốt giấc đẹp xa rồi đâu. đúng rồi gì ô mấy phải che camera một thằng xa một mình con đói che camera rồi vì đã yên mình được lại xa cho tập thục rồi bỏ được về một con tụ tập lương lắng nha lắng anh có Đi con papa. ghi tục chào rồi vậy khá một học lại liền vậy á thích này ê rạy ở đấy mà rạy có kho là ý có khai khó khai một khó khai liền đây là là chè học khai à mình luôn Nguyên giấy tay chứ mà chứ con giấy men đà nè Đi nào. Hai đứa đi mua. Cắt ta luôn. cái ở thằng nào cái kia con bốt trong khâu anh